Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Lazada. Và hôm nay thì mình giới thiệu anh em một trong những cái bộ dụng cụ massage. Đó là một cái máy massage mắt mình có mua ở trên Shopee. Nó là nhãn hiệu là Blue Idea cái gì đấy. Hôm nay chúng ta cùng review và sử dụng thử cái sản phẩm này xem nó như thế nào nhé. Cái chiếc máy này thì là trong cái combo bộ cái lô sản phẩm mà mình mua dành tặng cho các cụ nhà bên mình. Đó. Đây này, cái lô hàng 307.000 đây. Nó là máy massage mắt cho anh em. Cái này đơn hàng nó có mấy món cơ. Trước mình có giới thiệu về cái gối massage ngoại 6B rồi. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu về cái máy massage mắt này. Đợt mình mua là chỉ có 75k thôi, nhưng bây giờ thì chắc nó phải lên giá rồi anh em ạ. Bây giờ nó lên thành 89k rồi. Nó là máy massage mắt nhá. Đây, con này có nó rất nhiều tính năng của nó. Cái sản phẩm này thì xuất xứ từ Đài Loan. Và một số công dụng của nó đây thì nó cũng ít thôi. Giúp lưu thông máu cho đôi mắt tươi tỉnh, chống nhăn vùng mắt này, và mang đến cảm giác thoải mái dễ chịu khi sử dụng. Và máy này thì sẽ gồm có 24 đầu massage. Máy có 9 chế độ massage từ mạnh đến nhẹ, giúp giảm căng thẳng mệt mỏi cho đôi mắt, làm sáng vùng mắt và nhìn rõ hơn từng ngày. Khiếp, mình chưa nghe thấy cái máy massage nào có thể giúp làm sáng mắt cả. Nhưng mà đây chắc là cái quảng cáo thôi. Rồi, và máy này thì giúp cho mắt của các bạn có thể thư giãn được. Đó, một chút hình ảnh ở trên Shopee nếu anh em xem này. Còn đây mình cầm trên tay sản phẩm này rồi. Đang là 89k nha anh em. Đây chính là cái máy massage mình vừa nói xong. Nó là Blue Eye Massager. Đó, tế bào xuất xứ của Đài Loan. Đây, You Carry the Eye này, bảo vệ mắt này, 22 cái gì đấy anh ạ, 22 cái đầu mút này này, 8 cái điểm tiếp xúc gì đã tiếng Anh thì hiểu, 120 cái gì ấy, tần số gì anh ạ, 120, tức là các cái tần số 5 châm của nó ấy. Ở dưới hộp này thì sẽ có một chút các cái thông, mọi người thường là rất ít khi xem thông số cho nổi mới mở ra sản phẩm luôn. Nhưng mà đúng ở đây, cái này thì nó có một cái bảng nói về các cái huyệt đạo ở trên mắt này anh em này. Đó, ở đây thì thấy có là gần mười mấy huyệt đấy. Đó, các huyệt trên mắt. Rồi, active the cell in the eye and brain, kích thích cả con mắt và cả não nha các bạn. Rồi, mình sẽ mở ra cho anh em xem bên trong chúng ta sẽ có cái sản phẩm này sẽ có những cái gì. Đây, bộ sản phẩm của chúng ta đây, nó sẽ có, đầu tiên giống như mọi sản phẩm khác thôi, chúng ta sẽ có một cái hướng dẫn sử dụng bằng tiếng Anh, cũng có nói về các huyệt đạo này, các cái công dụng của nó cũng như các cái thành phần của cái máy massage này. Và đi kèm chúng ta sẽ có một cái bảng đo thị lực. Cái này anh em có thể dán trên tường, chúng ta có thể test xem là mắt anh em sau khi sử dụng cái máy này thì có sáng hơn hay rõ hơn hay không nhá. Cái này giống các bài test khám mắt. Về phần chính của máy, chúng ta sẽ có một thân máy ở đây. Cái máy này thì nó sẽ là màu xanh lơ, và đeo vào thì nhìn rất là ngòi lầu, nhìn rất là giống một con mắt chuồn cuồn, giống mắt chuồn chuồn này. Đó, cái này thì nó có cái đai điều chỉnh được nhá. Bác là đầu to, đầu nhỏ, đầu lớn, đầu bé thì đeo vừa hết. Và đây, trên này thì chúng ta sẽ có 24 cái điểm có magnetic, tức là sẽ có những cái đầu rác này. Đó, đầu rác bằng 5 châm. Nó sẽ giúp chúng ta có thể là massage tất cả các huyệt đạo quanh vùng mắt. Đây, vùng mắt anh em để đây. Thì đây là các cái huyệt đạo quanh vùng mắt này, giống như là cái huyệt đạo ở trên này này. Đây này, các cái vùng mắt này. Và có cả ở các cái vùng quanh sống mũi này. Đó, không chỉ là massage mắt, nó có massage cả mũi nữa. Đó. Đấy. Cái này thì ngoài chế độ cắm điện ra thì anh em có thể lắp cả pin nhá. Nó sẽ chạy được 2 chế độ. Một là anh em có thể lắp pin này, lắp pin vào đây. Hai là anh em có thể sử dụng một cái bộ điện đi kèm. Đó. Đây sẽ có một hàng 3 công tắc là on, off, 1 thời gian này, hẹn giờ. Đó, dây đai có thể chỉnh được. Ở phụ kiện chúng ta thì chúng ta sẽ có một cái sạc. Cái này thì là 4,5V, tương đương với là 2 viên pin, 3 viên pin đũa đấy anh em, 300 mAh này. Đó, đi kèm chúng ta sẽ có một cái dây cắm rất là tiện lợi luôn. Nếu mà anh em đi đường xa không có điện thì mình có thể sử dụng cái
này, hoặc là anh em là đi ô tô ấy, mình có cái cổng 5V mình cắm vào cũng sử dụng được nhá. Anh có thể dùng cái này rất là tiện lợi. Đó, hết rồi. Bây giờ mình sẽ cắm điện và thử cho anh em xem là cái này nó sẽ chạy như thế nào. Bây giờ chúng ta sẽ cắm điện và chúng ta test nhá. Đây. Cắm điện vào đây. Đây. Lên đèn đỏ. Rồi. Cắm điện vào đâu đây? Xem nào, còn cắm điện vào đây. Lỗ của nó đây anh em này. Lỗ nhỏ xíu này. Đó. Cắm xong mình chẳng thấy lên đó. Cái này chỉ là cái mắt kính râm nha anh em. Cái mắt bằng trước này là kính râm nhá. Đây anh em nhìn thấy này, nó là mắt kính râm. Đeo vào chúng ta sẽ có cảm giác là rất là thoải mái luôn. Rồi, bây giờ mình sẽ bật điện thử nhá. Nó rung này. Bây giờ chúng ta sẽ có từng mốt của nó này. Nó có 9 mốt anh em ạ. Anh em tùy có cảm giác, tức là ấn một phát một này, 3 phát một này, 2-3 phát một gì đấy. Này là dùng rất là đều này. Đó. Rất nhiều mốt anh em này. Cái này là rung liên tục này. Cái mốt này là rung liên tục. Đó. Cái mốt này thì nó rung mạnh hơn này. Cái mốt này rung là 3 phát 1, 1 2 3, 1 2 3. Đó. Cái mốt này thì là nó lại rung liên tục rồi. Đó. Rất nhiều mốt. Mình sẽ tắt đi này. Cầm một tí mà rung hết cả tay không ạ? Đây là cả tay không? Chúng chọn nó cũng rất là khỏe đấy. Con này motor nó rất là khỏe luôn. Rồi. Mình thử xem cái chế độ time mà xem nào. Tôi cũng chưa hiểu chế độ time như nào lắm, mà thấy nó rung khá là mạnh nha ạ. Bây giờ mình sẽ đeo vào để dùng thử trải nghiệm xem là cái này nó rung như nào nhá. Rồi, và bây giờ mình sẽ thử nghiệm cái kính này. Rồi. Cái này sẽ đeo vào mắt nó sẽ như nào nha anh em. Hiện tại thì mình đang có đeo một cái chiếc kính cận nên bắt buộc mình sẽ phải bỏ cái kính này ra thì mình mới thể có sử dụng được cái kính mắt xăm mắt này. Đeo vào cho anh em xem như nào. Đây, chúng ta đeo này, mình có thể nới được chỉnh cỡ đầu này. Cỡ này là cỡ lỏng nhất này. Rồi. Ủa. Nếu mà nó chặt quá thì anh em có thể nới cái dây này ra nhá. Cái này là đeo siết chặt vào này. Thường sẽ để cỡ lỏng nhất anh em. Lỏng nhất này, kéo hết cái dây này. Thì mình sẽ đeo vào mắt nhá. Cảm giác đeo vào thì cái những cái cục nam châm ấy nó đâm vào mắt khá là khó chịu. Nhìn ngầu lòi chứ không ạ. Rồi, bây giờ thì mình sẽ bắt đầu khởi động bằng cái nút ấn ở trên này. Mình đang ở mode đầu tiên. Tắt. Thật sự là bạn nào mà lần đầu tiên sử dụng cái kính này thì nó sẽ thốn hết cả người, nổi hết cả da gà không ạ? Mình vẫn nhìn thấy nhé các bạn. Cái kính này nó là kính râm nên mình vẫn nhìn thấy ở đây. Cảm giác đầu tiên là đeo nó rùng hết cả người luôn các bạn. Bây giờ tôi sẽ bật lại này. Và mình sẽ chỉnh sang mốt khác. Anh em có thể sử dụng mốt là 3+1 như này. Đó. Mình thích đấy. Cái này dễ ngủ không ạ? Anh em nào kiểu mất ngủ ấy, mình có thể trước khi đi ngủ mình sử dụng cái kính này. Đó, nó massage rất là sướng rồi. Sướng lắm. Khá là thích ấy anh em ạ. Mình sẽ thử sang mốt khác thế nào. Cái này nó ấn liên tục luôn các bạn. Tế cả mũi à? Tôi nổi hết cả da gà rồi. Và máy mình thấy nó có mùi khét khét anh ạ. Chắc là không nổ cháy đâu nhỉ. Đấy, có mùi khét khét không ạ. Máy chỉ có 89.000 thôi mà.
Rồi mình khởi động lại này. Như vậy khi khởi động lại, ấn on lại thì nó sẽ quay về cái mode ban đầu, tức là nó sẽ rung rất mạnh các anh ạ. Nó không phải cái mode trước của mình vừa bật đâu, tức là nó sẽ không có bộ nhớ. Anh em sẽ phải ấn mode để chọn lại nhé. Cái này là 3x1 này. Cái này 3x1 này. Cái phát thứ hai nó phải rung liên tục này. Phải 6x1 đấy. Mình sẽ thử tiếp mode này. Anh em thấy tiếng motor nó đổi không? Cái này nó rung kiểu khác anh em ạ. Rung nhanh hơn, tê hơn. Cái này nó có một cái mode là ấn một phát một này. Đấy, cái này là một phát một này. Cái này nhẹ nhàng cho bác là yếu thần kinh có thể sử dụng được. 1-2. Cái này là 1-2 này. Cái này là nó khá nhiều mode anh ạ. Thật sự cảm nhận của mình khi sử dụng cái chảy hết cả nước mắt rồi không ạ? Không biết nước mắt hay mồ hôi ấy. Cảm nhận của mình khi mà sử dụng cái chiếc máy này nổi hết cả da gà. Đấy không, nhìn da gà thôi vẫn nổi không? Mặc dù máy massage mắt nhưng mà tại vì nó có những cái kích thích và các cái điểm ở cái huyệt đạo cánh mắt này, nó khiến cho các cái dây thần kinh của mình nó dùng mình những kiểu buồn nó nhột ấy. Nhưng mà dùng một tí thì cũng thấy khá là thích. Nó khiến cho mắt mình nó bắt đầu kiểu như mắt mình dùng xong mắt mình thấy mỏi hơn đấy các bạn. Có cảm giác như buồn ngủ hơn ấy. Có thể là cái máy massage này nó sẽ giúp để chúng ta có thể là dễ ngủ hơn chẳng hạn. Và có thể sử dụng các cái, anh em lưu ý là có các cái mode để nhớ ấn nhá. Còn cái timer này hiện tại mình cũng chưa biết test nó là tất là làm gì, không biết là hẹn giờ cái gì. Chắc là dùng thời gian nữa mình trải nghiệm kỹ hơn thì mình sẽ gửi đến anh em xem là cái thuốc này chức năng nó chính của nó như nào nhá. Hôm nay chỉ là thử nghiệm đeo thử thôi. Ok. Rồi như vậy trong video ngày hôm nay thì mình vừa mới thực nghiệm chiếc máy massage mắt giá rẻ ở trên Shopee. Thực ra rẻ thì cũng không rẻ đâu, 89.000 cái máy này, cũng như là một số các cái chế độ cũng như là cách sử dụng và trực tiếp là người sử dụng nó. Thì mình đánh giá là cái chiếc máy massage này thì nó cũng có rất nhiều cái điểm thú vị. Anh em đi đường xa, đi công tác hoặc đi du lịch có thể mang theo cái máy massage này, chúng ta có thể giúp anh em có thể ngủ dễ hơn ấy. Còn mắt thì mình dùng xong mình thực sự mình thấy nó mỏi hơn anh em. Nó cứ từ mà nổ hết cả da gà, rất là ghê luôn. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe ủng hộ kênh và chờ đón các video tiếp theo.